Đó, mọi người nhìn là nước lèo nè. Có sót viên bò viên bên đây nó lọt vô. Đây, cái này là xương que. Chủ yếu là mình bán bò viên nhiều. Cái xương que này chị bán làm sao? Cái này mình bán 35k là một tô là 3 cây. Nha. Rồi bây giờ mời mọi người chúng ta sẽ xem những viên bò viên ú nao ú nừng. Đây. Wow. Nè, nhìn cái sớ gân nè mọi người ơi. Xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú, anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Ngày hôm nay tụi mình sẽ dẫn mọi người, chúng ta sẽ đi ăn một xe hủ tiếu bò viên có sườn cây được nấu theo kiểu Hoa. Đúng nghĩa gọi ngày hôm nay là ẩn mình trong hẻm. Mình sẽ lấy cái địa chỉ này để mọi người nắm rõ ha. Đây, 1046 Trường Sa, phường 12, quận 3. Cái này là ngoài đầu hẻm nha mọi người. Thì ở đây chắc là chỉ có thể những ai mà thích ăn tìm kiếm những cái nơi mà bí hiểm ở trong hẻm á, thì chạy xe máy thôi, còn xe hơi là thua nha mọi người. Khi bước vô hẻm thì chúng ta sẽ thấy bạn hủ tiếu bò viên 50m. Rồi bắt đầu chúng ta khám phá sau. Bây giờ chúng ta sẽ đi vào trong đó, sẽ có một cái bảng chỉ mọi người quẹo qua nữa. Đây, sau khi đi vô trong đây chúng ta thấy nguyên một cái bảng bự hủ tiếu bò viên 1122 quẹo trái 10m. Địa chỉ là ở ngoài nha, 1046. Quẹo đây chúng ta sẽ thấy được xe hủ tiếu bò viên. Rồi, cả nhà hãy like, share cũng như là ấn vào nút subscribe và chúng ta cùng tìm hiểu xe hủ tiếu bò viên này nhé. Rồi, giới thiệu với cả nhà, đây là chị Hảo, chủ của xe hủ tiếu bò viên ngày hôm nay mà chúng ta sẽ tìm hiểu. Dạ em chào chị. Chị ơi, thì bây giờ ở trong hẻm như vậy nè, chính xác là mình bán từ mấy giờ vậy chị? Bán từ 16 giờ đến 22 giờ. Dạ, ngày chay hay ngày nghỉ thì sao chị? Vẫn bán bình thường. Vẫn bán bình thường. Thì mình đang tới sớm thì bây giờ nãy là thấy chị đang vớt xương. Đây là có một cái thao nè, xương quá trời. Đó. Bây giờ chị sẽ vớt tiếp cho mình coi. Đó, mọi người nhìn là nước lèo nè. Có sót viên bò viên bên đây nó lọt vô. Đây, cái này là xương que. Chủ yếu là mình bán bò viên nhiều. Xương que mình bán phụ thôi. Điểm mạnh ở đây là của chị là bán là bò viên đó mọi người. Chủ yếu là bán bò viên. Cái xương que này chị bán làm sao? Cái này mình bán 35k là một tô là 3 cây. Nha. Xương que gọi là sườn bò đó đó. Vậy là nước lèo này là mình nấu từ sườn bò. Ui trời. Mấy cái nổi này là tùy mỡ nổi gì? Chủ yếu cái sườn này là bán riêng. Bán riêng một tô chứ không có bán kèm chung với hủ tiếu. Wow, thơm quá mọi người, cái nước lèo hầm từ sườn bò này nè. Chủ yếu là bò không mà không có bán heo gì hết. Không heo gì luôn. Em thấy như có phèo nữa là cũng bò đúng không chị? Dạ không, cái đó là cũng là gân á. Dạ. Gân bánh kèm. Rồi, những cây đảo ha.
Rồi bây giờ mời mọi người chúng ta sẽ xem những viên bò viên ú nần. Đây. Wow. Nè nhìn cái sớ gân nè mọi người ơi. Giờ chị sẽ thả đầy nồi nước lèo. Rồi chị thả đi chị. Đó. Thả dạ. Y cái nồi này nó chia ngộ quá ha. Thường là chia phân nửa. Anh thầy chia nó gần như là 3/4 là nồi nước lèo. Rồi. Bò viên nhà mình làm từ nạc bò và gân bò. Nạm bò, nạc bò và gân bò. Là nguyên chất, không có pha gì, nó không có chất bảo quản gì hết. Dạ. Đây nè, cái tủ nè. Đây, vậy cái bò viên này là mình có bán lẻ không chị? Dạ, mình có bán ký nha. Bao nhiêu một ký? Bán 370 một ký. 370 một ký. Dạ. Điện là có hay mình có cần phải đặt trước 1 ngày 2 ngày gì không chị? Dạ không, mình lúc nào cũng có hết. Dạ. Ở đây thì thấy là có gân trong, rồi cái nạm. Nãy chị nói nạm đúng không chị? Gân thịt á. Dạ. Có cái miếng Phú nhìn lộn tưởng phèo mọi người, tại vì nó giống miếng phèo lắm. Nó nằm ở trong á. Đây. Một ngày một cái nồi nước vậy là chị nấu mình bao nhiêu ký xương vậy chị? Dạ, một ngày ba nấu khoảng 20 kg. 20 kg xương. Cái này gọi là sườn hay xương que vậy đó. Sườn que đi. Gọi là sườn bò. Lát là phải gọi rồi đó. Ok, đây là cái xe hủ tiếu bò viên. Mọi người đừng có theo cái số này nha. Cái số này số trong đây thôi. Theo cái số ở ngoài lúc mình quay nha mọi người, đi vô hẻm. Đây, mọi người có thể thấy không, những vật dụng nhìn là biết là nấu theo kiểu Hoa rồi. Sốt hầm đồ khô nè. Ồ, cái tóp mỡ này hình như là chỉ có xài da heo nữa nè. Kẻ thảo nè. Hành phi. Rồi cái này là cái gì đây thì Phú chưa biết. Một lát tỏi hả chị? Để vô chào chị, rồi một lát mà mình sẽ xem thêm, mình hỏi thêm. Chị cho em hỏi là bây giờ là cái giá trung bình một tô của mình là bao nhiêu ạ? 45.000. Dạ. Cái này giờ nếu mà ăn chén thì nó sẽ. Đây chị làm thử cho em coi ha. Ăn chén xem mình sẽ làm như vậy. Chén là sẽ như vậy. Đây là chén đồ ăn không hả chị? Dạ, chén đồ ăn không á. Là bao nhiêu chị? 35.000. 35 là vừa có nạm rồi nạm gân. Giờ bò 2 viên bò viên. Còn một tô bình thường hủ tiếu rồi bò viên 45.000. là 3 nguyên liệu hay là như thế nào chị? Thì mình ăn 3 thứ luôn. Rồi bây giờ thí dụ tô hủ tiếu bình thường bò viên là chị bán làm sao? Tô hủ tiếu bình thường bò viên á là mình bán một tô là 3 viên với hủ tiếu. Là về 3 viên hủ tiếu. Thí dụ 3 viên bò viên. 3 viên bò viên. Thí dụ mà ăn loại khác cũng là 45.000 hả chị? Dạ đúng rồi. Tức là mỗi một nguyên liệu. Thì khác 45 là mình có gân nè. Gân. Có bò viên. Này gọi là đầy đủ. Cũng là 45.000 luôn. Đúng 45.000. Chỉ có một giá 45.000 thôi nha mọi người. Còn nếu mà ăn xí quách á thì mình một tô của mình cũng 3 cây rồi. 3 cây 35.000. 3 cây vậy 35. Mọi người nắm giá rồi nha, 45.000 đồng giá. Giá bò viên cũng có rồi. Mà em không thấy số điện thoại, thí dụ lỡ người ta muốn mua bò viên thì sao? Số liên là số của chị. Dạ chị đọc số luôn đi. 0982 336677. Đó. Ai muốn mua bò viên có thể liên hệ qua chị Hảo qua số điện thoại đó nha. Rồi bây giờ chắc là mình sẽ gọi một tô ăn thôi. Cái này vui quá mọi người. Trước khi mình xem cái tô của mình sẽ có một chị khách đem một cái hũ thủy tinh tới nè. Là chị đã mua bò viên không hả chị? Dạ đúng rồi. Ồ. Bò viên gân hả? Gân hả? Bò viên gân luôn. 3 tô, 3 phần. Miếng gân thôi vậy đi. Cái làm đi cái bò viên gân thôi. Vui. 3 tô á. Chị không đem cái 3 tô nha. Cái gà mên cho dễ ha. Cái này nó nhìn nó vui vui. Nhìn nó hài. Nóng.
3 phần. Bỏ nước lèo là bỏ chị đựng vô đây. Sợ nó nóng nó nứt. Chắc thấy cũng về. Đợi đây để anh lấy nè. Rồi, làm đi chị. Mọi người thông cảm nha chị, chứ giờ chị chưa có quay cho nên chị hơi bị khớp. Đây, dở luôn cái nồi này, đắp được không chị? Đó. Cho nó nhìn cái nồi nó hấp dẫn. Đó. Đó. Thơm. Dạ. Tỏi phi thôi đúng không chị? Thấy nó có cái mấy tròn tròn, em tưởng có thịt bằm. Vô ha, vô mè. Hành phi. Cái này là tóp mỡ mà em thấy như chị có xài da heo nữa. Có hai thứ luôn. Chị là người Hoa chính gốc luôn hay sao? Dạ, ông bà là người Hoa. Dạ. Thôi chị được truyền nghề lại. Dạ. Nãy chị bỏ cải thảo chưa? Chị có bỏ cải thảo? Không ăn cải thảo. Đúng rồi, bỏ vô trong cái nước lèo. Bây giờ là cái tô 45 đầy đủ. Cái 45 này. Kèm 45. Ngồi bên này ha. Dạ. Rồi, một cái siêu ách 35.000. Ba thanh. Để riêng cho mọi người dễ phân biệt, chứ để chung đó thôi mất công không phân. Dạ, trụng thêm một lần. Trước nha. Đó. Rồi. Hơi bị nhiều á. Ăn nhiều đồ ăn cho nó ngon. Đây là chén này là 35 đúng không chị? Đúng rồi, không hủ tiếu là 35. Chén này 35 luôn đó. 2 viên bò viên này nè. Rồi, nhìn những cái gia vị rất là chất lượng, cái này mà quay được cái cảnh mà chị chuẩn bị chế biến nữa là tuyệt vời. Ok, vì là ở trong hẻm thì trong hẻm này thứ nhất là rất là mát, thứ hai là nó cũng rất là yên tĩnh nha mọi người. Có điều bên kia ta đang làm đồ hơi đồ tí xíu. Thực ra cái thanh bình lắm. Vì bây giờ là ở đây ngoài ra là còn có những cái tương nhà làm như vậy nữa. Bây giờ chúng ta sẽ làm một cái chén như vậy nha. Đây bạn ơi. Để mình chấm xương rồi chấm bò viên nha, sa tế nè. Đa phần các gia vị ở đây là chị nhà làm hết.
Gia Phú xin mời mọi người, cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức hủ tiếu bò viên với nồi nước lèo xương bò hầm. Ok, mình nắm là cái giá nha mọi người. Nói chung là giá là 45.000. Thì dưới đây là một cái tô. Đó. Hủ tiếu và bò viên dưới đây này là 45.000. Còn nếu kêu gọi riêng một cái chén ăn thêm là 35.000. Cái này cũng 35.000. 3 cái sườn. Đó. Bỏ rau vô cái chén nước lèo nha. Có cái gân trong nha mọi người. Ăn thì mình nói chứ cái đó chị bán cũng như số lượng ít à. Nãy giờ khô họng quá. Nhưng chúng ta không uống trà đá, không uống nước sâm mà chúng ta uống nước lèo. Wow. Đậm vị. Không có cái mùi bò nha, nó không có bị nồng nha, nó chỉ thơm than thoảng thôi. Nhiều nè, thấy tô hủ tiếu này nhiều quá. Xe này đúng là kiểu hoa luôn nha mọi người. Nếu mà hồi nãy tại vì mình không có gọi mì. Nếu mà mọi người coi lúc mà chị làm mì á là chị dùng một cái đũa dài như vậy nè. Đó, để mình qua lát hồi mình quay cái cạnh đó. Nay mình đổi khẩu vị, mình ăn khô nha mọi người. Thơm quá. Trời. Gia vị được trộn đây nè. Thấm đều, vừa phải. Ăn đặc biệt là cái mùi thơm. Nói chung là nó giúp mình vừa có cái khứu giác vừa cái vị giác đủ mọi người. Đặc biệt là da heo và tóp mỡ giòn gụm. Ở đây có ai là thuộc dạng tiêu hủ tiếu khô xong rồi đổ nguyên chén nước lèo vô không? Dạng nó dễ ăn chữ lắm. Không, có nhiều bạn thì lại ăn theo cái sở thích như vậy. Tại vì nó sẽ giúp cho cái tô hủ tiếu nó đậm đà hơn bội phần nữa. Đúng không mọi người? Chủ quán đôi khi cũng nhiều khi vậy thì người ta ủa gì vậy? Gì vậy? Ủa gì vậy? Chuyện xảy ra vậy? Sao ăn vậy rồi kêu người ta trộn khô làm cái gì? Đó cũng là một cái sở thích rất là thú vị thôi nha. Và tôi nói cô trộn nha. Cho thêm nó vị cay. 45.000 thì mọi người thấy thì cái giá có thể là sẽ hơi nhỉnh ở trong hẻm, nhưng mà mình thấy là cái tô này cũng chất lượng. Đó. Chọn thôi. Xài hủ tiếu mềm, trơn, cùng sốt hòa quyện. Đặc biệt là xài hủ tiếu này nó cũng dễ đứt, nhưng mà nó không có bị nát như thế nha. Vẫn có một cái rượu dài. Rồi. Đây, cái miếng này nãy mình nhìn lộn giống phèo nè. Đó, nó vậy đó. Nó cuộn lại vậy nè. Mình nhìn mình mới tưởng phèo hả? Cái này là nạm gân. Ăn gì húp nước lèo nó ngon. Cảm giác đũa muỗng sạch sẽ, bàn ghế sạch sẽ, không gian mát mẻ yên tĩnh. Không yên tĩnh luôn. Tại bữa nay xui. Cái nạm gân ăn rất là ngon miệng. Đây, mình ăn thêm miếng này nữa nha. Nhìn nó đã quá. What the... Bò viên. Này mọi người nhìn viên bò viên cũng to. Còn nó sọt, cái xới gừng nó dai, nhai rất là đỡ luôn. Vị bò không quá nồng, thơm.
Nha, cái miếng bò viên nữa, nó có cái độ đàn hồi. Nha rất là ngon nữa nha. Để mình dày cho nó rõ cái viên bò viên. Mình sẽ sắn nó ra. Đó. Người thấy cái độ đàn hồi của viên bò viên. Đó. Cái xớ thịt nó gắn, nó rất là liên kết. Chắc vậy. Chắc thịt luôn á. Cắn rất là đã. Đó sẽ thì bây giờ bạn làm gì? Bạn chấm vô ăn luôn đi. Đúng. Chấm vô ăn luôn. Đây. Mà tăm cho nó vui. Bò viên xiên. Có vụ này đó mà. Cái tương đen ngon luôn nha. Cảm giác được có cái vị tương á, nó sánh mịn, nó ngọt, nó thơm, đúng kiểu hoa. Đây, bây giờ mình ăn theo kiểu mà mấy bạn mà kêu khô xong rồi ấy nha. Khó chịu thật. Xin lỗi cho những hai ghê khó chịu ai những ăn không quen ăn kiểu này. Đó, chọn lên. Giờ mình ăn kết hợp với cái sườn. Đậm đà hơn á, thì có sự nha. Đây. Đây. Ăn sườn. Cây nào bây giờ? Cây nào? Cây này đi. Ăn thôi. Xôi cái cây trước này. Ăn không chứ phải không? Không. Đạo quá. Xong rồi đó. Vẫn còn cái chất ngọt nữa nha. Chứ không hẳn là chị hầm mà nó đã mất chất rồi. Làm cây thứ hai nha mọi người. Cây này thì sẽ quét Vớt lên. Ối rồi. Ối rồi. Đã thiệt. Rồi. Chết người là những giây phút này đây. Rồi dính mỏ rồi. Khách đến nhiều lắm nha. Hấp miếng nước làm miếng cuối nha mọi người. Những ai thích hủ tiếu phải đến thử quán này. Đó. Phải đến thử nha mọi người ơi. Đây là một cái quán mà gọi là ẩn mình trong hẻm, xịn sò, không thua gì các quán lớn ở ngoài. Đảm bảo với mọi người luôn. 45.000 cho viên bò viên chất lượng trên từng phát cắn. Nghe cái âm thanh giòn. Ok. Con muốn lên YouTube hả? Có coi kênh chú không? Lên YouTube rồi đó, đang quay nè. Như một gia đình luôn. Chỉ đòi lên YouTube mà vừa quay qua chỉ thôi, chỉ bị đớ người rồi. Ok, như vậy là ngày hôm nay chúng ta có một xe hủ tiếu theo đúng chuẩn kiểu người Hoa ở quận 3. Cho những ai ở khu vực này chúng ta thích luồn lách trong hẻm thì có thể đến được cái hẻm này để thưởng thức thử tô hủ tiếu bò viên này nha, với giá là từ 45.000. Có bán qua các app nha mọi người, GrabFood nè, Thánh Review, rồi Now Food Foodie đó. Mọi người có thể bấm search là hủ tiếu bò viên 1122 ở trên app. Rồi ai muốn mua bò viên thì mình có thể điện cái số lúc đầu của chị. Thì hơi tiếc cho các cô chú hay là các anh chị nào mà đi xe hơi, tại vì ở đây không có thể nào xe hơi đến được. Mọi người nếu có đi thì mua mang về hoặc là dùng xe máy đi nha. Rồi, cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đây là một cái quán mà mình thấy là vừa gọi là sao ta, đầy đủ cảm giác, thoải mái, ăn sạch sẽ, hương vị, mùi thơm, rất đáng để mọi người đến thử nha. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.